Như vậy là vấn đề về văn phòng công ty thì cũng đã được giải quyết. Bây giờ mình chỉ cần đợi Cường thi công xong là mình sẽ cho công ty đi vào hoạt động. Nhưng bây giờ mình phải cần tuyển nhân viên cho các bộ phận của công ty. Bây giờ mình cần phải tuyển một trợ lý để giúp đỡ mình trong công việc. Alo Tử Kiêu à? Vâng, anh Sáng à, em về trang Ừ, trại trong này rồi anh ạ. thế em về từ bao giờ đấy? Em cũng mới về đến nhà. Thế sao không ở lại để chơi với Trang 1-2 ngày nữa rồi em về em? Em cũng xô ruột công việc ở trang trại, anh lại còn bận việc công ty nữa. Em về để còn lo việc trang trại để anh lo việc công ty thôi. Ừ, Ừm, thế à? Anh đang ở đâu ấy ạ? Anh đang đi giải quyết một số công việc em ạ. À, vâng. Thế lúc nào xong thì anh về đây nhá. Để em nấu đồ ăn rồi anh về đây ăn cùng luôn. Ừ, thế thì Tiêu cứ nấu cơm đi, rồi em giải quyết xong công việc rồi thì anh sẽ trở về. Vâng ạ, Ừ, em chào anh. thế, chào em nhé. Vâng. Con cá này của Trang cho mình to quá. Bây giờ mình sẽ làm món cá kho này với những quả khế mà anh Sáng đã muối sẵn ở đây. Chắc là sẽ ngon lắm đấy. Để lấy đồ đã. Không khí ở đây thật là tuyệt vời. Những quả bí đỏ kia cũng đã già rồi. Bây giờ mình ra đó xem những quả bí thế nào nhỉ?
bí này là do Tử Tiêu trồng, mình sẽ phần cô ấy một quả bí thật là ngon. Mời vào. Cháu chào chú ạ. Chú cháu ngồi đi. Chú ơi, cô Nghĩa bảo cháu mang bản hợp đồng này đến cho chú để chú xem và cho cháu xin chữ ký ạ. Để chú xem. Lúc nãy cháu có đến công ty nhưng mà lại không gặp chú nên là cháu mới đến đây ạ. Dạo này chú cũng bận một số việc ở nhà ấy. Thế nên là chú phải ở nhà làm việc ấy. Nếu có cái việc gì cần thì cháu cứ đến đây gặp chú cũng được. Dạ vâng ạ. Được rồi đấy cháu. Dạ cảm ơn chú ạ. Mà tiện đây cháu cũng cảm ơn chú vì công ty Thiên Trường. Mẹ cháu cũng không nhờ được cô Hoa giúp đỡ để ra làm chứng nữa rồi nên là cháu cũng an tâm rất nhiều ạ. Cháu cảm ơn chú. Về việc của cô Hoa ở thư ký của công ty Thiên Trường ấy thì chú cũng đã giải quyết xong rồi. Nhưng bây giờ chỉ còn có việc của Tử Tiêu nữa thôi. Về việc cháu muốn nắm giữ toàn bộ tài sản của gia đình ấy, thì cháu phải gặp Tử Tiêu trong lĩnh vực này thôi. Thật ra việc của Tử Tiêu ấy, thì chú cũng có thể giải quyết được, nhưng là em gái của cháu, thế cho nên là việc này thì cháu tự giải quyết thôi. Thực ra cháu cũng rất muốn tìm Tử Tiêu để giải quyết chú ạ. Nhưng mà không hiểu sao đợt này con bé nó trốn ở đâu ấy. Cháu tìm không ra đâu chú ạ. Chú thấy tìm Tử Tiêu thì có gì là khó. Bởi vì chú thấy nó yêu Hồng Sáng ấy. Bây giờ cháu tìm gặp Hồng Sáng thì là sẽ biết là nó ở đâu chứ. Mà đợt này cháu cũng đi theo anh Sáng suốt ấy. Nhưng mà cháu cũng không thấy anh Sáng gặp Tử Tiêu. Mà con bé nó cũng trốn ở đâu ấy, cháu cũng không nhìn thấy. Việc này chú thấy Tử Tiêu nó yêu Hồng Sáng thì nó sẽ không đi đâu xa được đâu. Nên là cháu cứ phải kiên trì, kết quả đấy sẽ thành công đấy. Dạ vâng ạ. Thế bây giờ cháu gặp Tử Tiêu thì cháu có cách gì để giải quyết chưa? Thực ra cháu cũng chưa có cách gì rõ ràng lắm. Mà chú có cách gì không? Chú bảo cháu với. Thế cháu cái này mà. Ôi, cách của chú tuyệt vời đấy. Cháu cảm ơn chú nhá. Không có gì đâu, cháu cứ làm theo cách của chú chắc chắn sẽ thành công. Đầu đây mới để được lâu đấy. Anh họ chỉ luộc nấu canh họ. Không tặng. Alo, biết ăn mãi rồi. Không, yên tâm. Để
bao nhiêu ngày? Hôm nay chợ có vẻ phong phú vui vẻ nhỉ? Chị Vinh này thì mà vào chợ nhìn này thì phấn khởi tí. 12k đi. Tí nữa thì 1 cân. Mua 2-3 quả. Nếu kiểu làm ăn bán cho con 1 quả. Bán 15.000. Cho cô 1 quả. Quả. Cái này của cô 1 cân mốt. Cái này nó là bao nhiêu? 7 la. Vâng. 10.000. 10k. Bán 15.000. Là cho cô 3 quả. 3 quả. Cô đợi cháu đi. Tôi chưa mua quả. Đấy được rồi. À, đây, rồi lại là ai đấy nhỉ? Cô lấy đi. Lấy quả nữa. Cô 3 45. Dài còn kia nó bị vâng. Cái này ngon này. Quả này ngon này. Đâu cho quả đấy. Thế rồi đấy là quả đấy. Mai mang 1 tạ. Mình nhặt đi không có em nhặt. Em nhặt 3 quả của em. Cái con nó thích ăn quả già này nó mới ngon. Đây đây. Mình còn đâu mình ơi. Nó nhặt hết rồi à? Đây cho quả này nữa này. Hả? Hết chưa bà Phương? Quả này ném nốt quả đấy vào. Ném nốt quả này vào. Thằng đấy của người ta đi đâu rồi? Quả đấy đâu? 3 cân đấy. Cô là 3 cân rưỡi. 3 cân rưỡi bao tiền? Quả này. Đây. Ở đây. Là đi 5 lạng. Đây hết rồi còn phải quả tàn dạ. Đây. À đủ. Quả đây là đây là Đây là một cân tảng. 27. Quả đâu rồi? Mua chị tí, mua đi. Cái đây còn của bé tí hay chị? Các cháu còn một mì tươi. Cô là 3 cân 45.000 của. Công tạm tiền này tí. Bao nhiêu tiền đấy? Mạnh mạnh đi được. Của Hồng một bưởi. Không có mà đã mà có vàng má được không? Mà mua mấy quả? Yêu ai mua thì mang thì ăn chẳng được ăn nhiều. Đâu có quả này nữa kìa. À. Hết rồi cô. Mua thật thì cái này. Vâng. Vâng, thì cháu xin cảm ơn nhé. Còn làm anh thì làm. Cam đẹp lắm. Trên vườn.
Trời ơi, để tí lúc nãy vội quá này. Không kịp. Vất lên đây. Còn này con này quả này nữa. Dạ vâng. Cô 2 cân. Anh ơi lấy chị mùi tía ngon lắm. Đắt đâu? Em lấy của bác. Chị ơi, ngày nào mà có ai cũng Bố chồng đấy quả đánh bài mẹ ở đây mẹ bán này giòn đây này cho vào đấy 5 lại nhé. cân đi không đấy Những quả cọ này mình sẽ làm sạch đi để nấu sôi.
này đẹp quá.
Mình đến đây phải bao nhiêu lần rồi, chỉ gặp anh Sáng thôi, mà không gặp con bé Tử Tiêu. Không biết nó trốn ở đâu mà kỹ thế. Mình phải theo dõi anh Sáng để tìm ra Tử Tiêu như lời chú Tuấn nói mới được. Cậu làm gì ấy? Cô là ai đấy mà cứ ở đây rình mò vào nhà người ta? Cô biết thế là vi phạm pháp luật không? Cô tin tôi gọi công an không? Cậu là ai mà đòi báo công an? Đây là nhà em gái tôi, nhà Tử Tiêu. Hôm nay tôi lên tôi ngó xem là nó có nhà hay không, nhưng liên quan gì đến cậu? À, cô đang tìm con bé Tử Tiêu à? Tôi biết nó ở đâu đấy. Cô cần tôi chỉ cho không? Cậu biết Tử Tiêu đang ở đâu à? Biết. Thế Tử Tiêu đang ở đâu? Con bé Tử Tiêu đấy nó đang ở một cái lán hoang cách đây không xa đâu. Cô cần tôi dẫn đi không? Nhà hoang à? Ôi thôi, tôi không đến đó đâu. Chẳng phải cô cần tìm Tử Tiêu làm sao? Đi, tôi đưa cô đi. Thôi, tôi không tìm Tử Tiêu nữa đâu. Đi, ui giời, tôi khách đưa cô đến tôi tận không nơi. tìm Tử Tiêu nữa đâu. Đi. Thôi. Đi, tôi dẫn cô đi. Không. Ngôi nhà đó ngay gần đây thôi mà. Tôi không đến nhà hoang đâu. Có chuyện gì vậy? Ôi, anh Sáng à? Linh, sao cô ở đây? Em chỉ đến đây để thăm Tử Tiêu thôi. Nhưng mà cái cậu này, cậu ấy cứ nôi em. Cậu bắt em vào trong nhà hoang rồi. Nhưng mà em không sợ lắm, em không đến đấy đâu. Thế Tường, có chuyện gì đấy em? Em cứ thấy cô ta rình mò ở lán của chị Tử Tiêu nên em muốn tìm hiểu xem có chuyện gì không thôi. Tôi đã nói với cô rồi, Tử Tiêu không có ở nhà đâu. Cô cũng đừng đến đây để làm phiền cuộc sống của hai chúng tôi nữa. Nhưng mà Tử Tiêu cũng là em gái của em mà. Thì lâu rồi em không thấy em ý, nên em lo lắng, em lên em ngó xem em ý đã về chưa thôi. Với lại mẹ em cũng lo cho em ý. Cô cứ về nói với mẹ cô rằng Tử Tiêu cô ấy vẫn đang sống tốt và khỏe mạnh. Mà mẹ cô có thể gọi điện thoại cho Tử Tiêu được mà. Mà mẹ em gọi điện được cho Tử Tiêu chứ có gặp được Tử Tiêu đâu. Nên là em muốn lên để gặp cô ấy. Về em bảo mẹ em cho mẹ em an tâm hơn thôi. Tử Tiêu cô ấy không có trang trại đâu. Mà tốt nhất cô cũng không nên đến để tìm cô ấy nữa. Tử Tiêu không có ở đây thì thôi, em đi về. Có gì đâu mà anh nặng lời thế. À, lúc nào cần tìm đến nhà hoang cứ tìm tôi nhá. Thôi, tôi không phiền đến cậu đâu. Cô gái này chắc vẫn chưa từ bỏ việc tìm chị Tử Tiêu đâu anh ạ. Nên anh và chị ấy phải cẩn thận. Anh biết rồi em ạ. Mấy hôm trước em cũng thấy cô ta tìm vào trong chỗ nhà chị Tử Tiêu trong đồi để tìm chị ấy. Nhưng mà chắc cũng không thấy. Lúc đấy chị đang đi đâu ấy. Em dọa cho cô ta một trận. Sao Linh lại có thể biết ngôi nhà đó của anh được nhỉ? Em nghĩ là cô ta luôn theo dõi anh và thấy anh đi đến đó. Nên ra cô ta mới biết anh ạ. Được rồi. Bây giờ cũng ở gần trang trại. Em đi vào trong trang trại uống nước rồi anh em cùng nói chuyện nhé. Vâng. Đi vào đây.
Anh ở trang trại ngoài về đây à? Anh vừa ở ngoài đó vào. Hôm nay ở ngoài đó anh đi thu hoạch những quả bí rồi mang đi bán. Thế là thấy em bảo em về đây, thế là anh về đây luôn thôi. Thế là anh thu hoạch mấy quả bí ở trên bàn đây rồi à? Ừ. Có được nhiều không? Cũng được nhiều em ạ. Những quả bí đó ra chợ anh còn chưa kịp bỏ ra để bán, thế nên những người dân đã đến mua lấy hết. Thế ạ? Ừ. Những quả bí đấy cũng ngon mà. Thế em về thăm Trang, tình Trang thế nào rồi? Cuộc sống của Trang ở quê, cô ấy cũng cảm thấy thoải mái. Và Trang cũng có một trang trại nho nhỏ xinh xinh. Ở đó cũng rất là yên tĩnh. Và em nghĩ là những công việc ở công ty nhiều, cô ấy cũng đã cảm thấy mệt mỏi nên mới về trang trại như thế đấy anh ạ. Ừ. Thế Trang có hỏi gì về anh không? Có, Trang hỏi về anh nhiều lắm vì Trang cũng muốn anh đến thăm Trang một lần. Nhưng mà em nói với Trang rằng anh đang bận việc công ty nên là khi nào có thời gian nhất định em sẽ dẫn anh đến đó thăm Trang đấy. Được rồi, anh sẽ bố trí sắp xếp công việc, rồi nhất định anh và em sẽ đến để thăm Trang. Vâng, trang trại của Trang cũng rất là đẹp mà cũng yên tĩnh nữa. Thế à? Chắc chắn anh đến đấy cũng sẽ cảm thấy rất thoải mái và thích. Thế thì anh sẽ đến thăm Trang rồi sau em nhé. Vâng. Mà mấy hôm nay vắng em, anh ăn uống thế nào đấy? Có ăn uống đầy đủ không? Có chứ. Anh vẫn nấu đồ ăn rồi ăn uống đầy đủ. Anh phải đảm bảo sức khỏe. Vì phía sau anh còn có một công ty và có cả em nữa. Em đến thăm Trang nhưng mà em cũng rất nhớ anh. Anh cũng nhớ Tử Tiêu nhiều lắm. Thế công việc của công ty của anh thế nào rồi? Anh cũng đã cho người để sửa sang lại cái ngôi nhà đó rồi em ạ. Thì thế thì mình sẽ chờ họ sửa đúng không? Khi nào họ sửa xong thì anh sẽ cho đi công ty đi vào hoạt động. Thế anh cố gắng lên nhá. À, mà lúc em về Trang còn cho em một con cá. Thế là em lại kho với món thứ mà anh đã muối chua đấy. À thế à? Đấy, em vào đấy. Cá kho với khế này rất thơm. Anh còn thấy còn có cả mùi của hạt tiêu rừng nữa em ạ. Vâng, em cho vào đấy. Được. Anh thưởng thức xem có hợp khẩu vị không? Anh thưởng thức xem. Cá này ngon lắm Tử Tiêu ạ. Là cá Trang đi câu được đấy anh ạ. Thế à? Vâng, mà em còn nấu cả món xôi cọ nữa. Để em lấy cho anh thưởng thức nhá. Trang cũng giỏi nhỉ, cũng đi câu được cả cá. Cuộc sống của Trang ở quê em cũng cảm nhận được rằng cô ấy đang rất thoải mái anh ạ. Vâng, để em lấy xôi nhá. Mùi cọ với lại mùi cơm nếp rất là thơm. Anh thử xem nào. Xem những hạt gạo đã mềm chưa? Nóng đấy. Chín rồi đấy Tử Tiêu ạ. Mềm chưa anh? Mềm rồi. Thế để em lấy ra nhá. Anh lấy cho em cái ra. Đây. Ăn nóng thế này mới ngon anh ạ. Hấp dẫn quá Tử Tiêu. Thơm quá Tử Tiêu. Em thấy ngon không? Ngon quá. Em lấy cho. Đây, của anh này. Anh xin. Xôi cọ ăn cùng với lại cá kho của em. Vâng, đây là những quả cọ em đã trộn đường đấy.
À, ừ, Anh ăn đi. anh thưởng thức nhá. Vâng. Cua nóng ăn ngon lắm, Thủ Tiêu ạ. Anh ăn với cá đi. Đáng đói. Ăn xôi với lại cá kho ngon quá Thủ Tiêu ạ. Lại có cả quả cọ này nữa đây. Ngon thật đấy. Quả cọ đầu xuân này nó cũng béo mà ngon lắm anh ạ. Quả cọ ăn nó ngậy lắm. Anh ăn thử quả cọ này đi. Rồi anh xin. Lâu lắm rồi em mới được ăn quả cọ nấu xôi anh ạ. Quả cọ này anh cũng nấu nhưng không được ăn. Thủ Tiêu ăn đi. Đây, em có rồi. Không ngờ quả cọ này nấu với lại cơm xôi này ăn cũng ngon nhỉ Thủ Tiêu nhỉ? Vâng. Nó mềm anh nhỉ? Em ăn miếng xíu. Thì kho này, kho với cá này ngon này. Cái chua kho cá ngon. Mềm mà thơm lắm anh ạ. Nó vẫn còn giữ được hương vị của vị chua của tới nhỉ? Vâng. Kho này thơm nữa.